Cái chủ đề này thì rất là nhiều người hỏi mình. Mình nghĩ là mình sẽ làm một lần luôn để không còn ai thắc mắc nữa. Cái lúc mà mình mới bắt đầu làm video ở trên YouTube á, thì có rất là nhiều bạn bè của mình, xong rồi cũng có rất là nhiều bạn mà coi mình chỉ biết mình trên mạng thôi, thì các bạn có nhắn tin riêng cho mình, nó hỏi là sao mà giọng của mày native thế, sao mà nói chuẩn thế. Thì mình nghĩ hôm nay mình sẽ chia sẻ một chút về việc học tiếng Anh của mình, để cho mọi người có một cái nhìn tổng quát hơn về cái quan điểm của mình về chuyện này. Mình học trường công lập từ nhỏ tới lớn, nhưng mà năm mình học lớp 4 thì ba mẹ cho mình vào Anh Văn hoặc Việt Mỹ để học tiếng Anh. Học tới năm lớp 6 thì mình chuyển qua Apollo học, và học tới năm lớp 8 thì mình nghỉ và mình không học tiếng Anh ở trung tâm nữa, mà mình chỉ học ở trường thôi. Mặc dù cái thời gian này nó chỉ có 4 năm thôi, nhưng mà đó là cái thời gian quan trọng nhất để mà gọi là định hình lên cái accent của mình, có là cái giọng của mình hiện giờ. Mình phải kể cái câu chuyện này tại vì có rất là nhiều người hỏi mình khi mà mình đi qua bên bất kỳ nước nào luôn, qua để đi chơi hay là qua để sống, tất cả mọi người đều có một cái thắc mắc là tại sao mày ở Việt Nam chắc cà đao mà mày nói tiếng Anh nghe rất là bản xứ vậy, rất là American vậy. Thì mình luôn trả lời là tại vì hồi xưa tao đi học ở Mỹ, nhưng mà thật ra đó không phải sự thật. Học ở Mỹ nó đâu có định hình được cái giọng của mình đâu, nó chỉ là giúp mình hiểu thêm những cái nuance, những cái giao tiếp thường ngày thông dụng của cái dân ở bên đó thôi. Chứ cái giọng của mình nó được hình thành từ rất là sớm. Trọng tâm của cái câu chuyện này thì đơn giản là mình không phải thiên tài gì hết. Thì mình nói tiếng Anh cái giọng như vậy là tại vì mình chịu cái sự ảnh hưởng từ những cái người giáo viên dạy mình từ cái thời mình còn nhỏ, và cái sự ảnh hưởng đó nó đi theo với mình cho tới ngày hôm nay luôn. Tiếng Anh của mình thì cũng không phải thuộc dạng xuất chúng ghê gớm gì lắm. Mình có thi chứng chỉ IELTS và mình thi 2 lần. Lần đầu tiên là mình thi vào năm lớp 11, và lúc đó thì mình với cô bạn thân của mình, Dương, có luyện với nhau 2 tháng ở trong hè lớp 10 lên lớp 11. Mình còn nhớ cái cảnh là tụi mình túc trực ở mấy chỗ nhà hàng thức ăn nhanh fast food, xong rồi ngồi đó trả bài cho nhau, viết essay, xong rồi chấm chéo với nhau. Mặc dù hai đứa trình độ cũng ngang nhau thôi, nhưng mà kiểu như học như vậy rất là hiệu quả, tại vì sau 2 tháng là hai đứa xách gói, cuốn gói lên đi thi luôn á. Thì cái đó là lần đầu tiên mình thi IELTS, mình thi chỉ được có 7 chấm thôi. Thì cái thời điểm đó 7 chấm cũng không phải là cao, cũng không phải là thấp, cũng ok. Và sau cái lần thứ hai mà mình thi IELTS là cách đây khoảng 1 năm thì mình được 8 chấm. Đi kiếm lại cái bằng IELTS đem cho mọi người xem. Tại vì lúc mình qua đây thì mình phải đem theo hết tất cả mọi cái giấy tờ của mình á, để phòng hờ mà có chuyện gì á thì phải đem theo hết. Không phải, đây là bảng điểm đại học. Nó là tôi nhỉ? I think it's like here. Yeah. Đây là British Council bằng IELTS. Thì cái bằng IELTS của mình đó, sorry, nó và che cái mặt lại đi, mọi người có thấy được không ta? Đó, và điểm thành phần của mình đó là listening 8 chấm rưỡi, reading 7 chấm rưỡi, writing 7 chấm rưỡi, speaking 8 chấm và overband score của mình là 8 chấm. Thì đó là điểm mà mình thi cách đây 1 năm. Thực ra thì mọi người đều khen kỹ năng nói của mình đó, nhưng mà thật sự là cái kỹ năng nói của mình là cái kỹ năng mà ít phát triển nhất trong 4 kỹ năng mà mình thi IELTS sau kiểu 6-7 năm gì đó không có thi IELTS, mà đây là cái kỹ năng ít phát triển nhất luôn á.
Ví dụ như là cái kỹ năng viết á, thì cái lần đầu mình thi á, là mình thi được có 6 chấm thôi. Bây giờ là mình thi lại là mình thi được 7.5. Còn kỹ năng nói là lần đầu mình thi 7.5 và bây giờ thi được 8 chấm. Như các bạn cũng thấy á, là cái điểm reading của mình khá là thấp. Mình nhớ là cái hôm mà đi thi á, là đọc tới cái bài thứ 3 á, của reading á, là mình chết não luôn. Kiểu mình không hiểu nó đang nói gì luôn. Xong rồi mình đánh lô tô bài cuối cùng luôn. Về chuyện học IELTS thì mình học từ cách đây rất là lâu rồi, cho nên cái lúc mà mình đi thi lần 2 á, mình cũng không có học gì hết, mình chỉ đi thi thôi. Mình chỉ gọi là in ra hai bài reading và 2 bài listening. Sau đó là mình làm qua 2 bài để nhớ lại cái format thi của IELTS như thế nào. Sau đó là mình đi thi. Khi mà mọi người hỏi mình là làm sao thi IELTS 8 chấm thì mình cũng chả biết trả lời như thế nào. Tại vì thực sự là trong cái thời gian mà mình thi lần đầu với cái thời gian mình thi lần 2 á, mình sử dụng tiếng Anh khá là thường xuyên và khá là nhiều. Bởi vì mình học ở RMIT và sau này ra đi làm thì mình cũng sử dụng tiếng Anh ở trong công việc. Cho nên là đối với mình thì cái chuyện đi thi 8 chấm nó là một cái chuyện rất là bình thường, rất là tự nhiên. Mình vẫn còn nhớ là cái lúc mà mình qua Mỹ lần đầu tiên á, cách đây 4-5 năm mình qua Mỹ đi học trao đổi lần đầu tiên, thì mình rất là sợ nhận điện thoại luôn. Mình không bao giờ mà nghe được người ta nói gì trong điện thoại hết. Mình luôn phải kiểu can you repeat that again please, để mà nghe lại coi là người ta muốn nói cái gì. Và đôi khi mình phải nhờ họ nói chậm hơn, nói lại, hoặc là nhiều khi là phải nhờ họ type ra bằng text messages thì mình mới hiểu được là họ muốn nói gì. Cho dù là họ là người bản xứ, có nghĩa là họ là người local ở Boston luôn, họ gọi điện họ nói mình cũng không hiểu. Tại vì nhiều khi là họ sử dụng slang hoặc là họ shortcut, dùng từ tắt nhiều quá. Và đôi khi là những cái người mà gọi cho mình mà họ là giọng accent của họ là Indian hoặc là accent Chinese, mình cũng không hiểu luôn. Tại vì nghe nó không có giống với những cái mà mình quen á. Mình mất một thời gian khá là dài, chắc là ít nhất là khoảng 2-3 tháng đầu tiên để mà mình làm quen với những cái ngữ điệu của những cái vùng khác nhau ở Mỹ. Và sau đó thì mình cảm thấy là mỗi cái accent nó đều có cái bản sắc riêng của nó, và không có lý do gì để mà mình phải phân biệt là cái accent này là accent chuẩn, accent này là accent không chuẩn. Qua bên này á, thì mình có một anh bạn người Đức. Bạn của mình nói cái accent tiếng Anh nó rất là Đức luôn, có nghĩa là cái accent đó là accent của người Đức nói tiếng Anh. Nhưng mà bạn mình thì hoàn toàn có thể nói giọng Anh. Tại vì lâu lâu bạn hay bắt chước lại giọng của flatmate bạn, và flatmate bạn đó thì nói giọng Anh. Cho nên là mình biết được là bạn này hoàn toàn có thể nói giọng Anh, accent của người Anh bình thường, nhưng mà bạn vẫn thích nói giọng Đức. Tại vì đó là một phần identity của bạn đó là một phần con người của bạn đó rồi, cho nên là bạn đó chọn như thế. Cái accent đó, nó không có nói được gì về tài năng của bạn, hay là về khả năng, hay là về phẩm chất gì của bạn hết. Nó chỉ là một cái giọng nói thôi. Nếu như bạn thích bạn thích nói theo giọng giống native thì bạn có thể cố gắng, thì có thể là bạn có thể bắt chước cái native đó. Còn nếu như mà bạn không cảm thấy đó là điều quan trọng thì cứ tự tin lên, cứ giao tiếp bình thường thôi. Cũng giống như ở London này là mình nghe được accent từ mọi nơi luôn, từ người Ấn Độ, người Trung Quốc, người Đức, người Việt Nam đó, thì nó rất là đa dạng luôn. Và mình cảm thấy đó là một cái nét đẹp, một cái gì đó mà mình nên trân trọng nó, chứ không phải là mình phân biệt ra là cái accent này là cái accent nó chuẩn hơn, và cái accent này là cái accent nó kém chuẩn hơn. Cái đó mình cảm thấy không cần thiết. Khi mà mình làm YouTube thì mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ lên đây xong rồi dạy mọi người học tiếng Anh hết. Tại vì mình cảm thấy cái khả năng ngôn ngữ của mình nó cũng thuộc dạng cũng ok thôi á, kiểu cũng được, nhưng mà không phải là dạng wow để mà có thể ngồi xuống xong rồi gọi là chỉ dạy ai cái gì hết. Tại vì ở trên YouTube thì cũng có rất là nhiều kênh họ gọi là tập trung, họ dedicate vào cái chuyện là hướng dẫn về ngôn ngữ. Cho nên là mình thấy là mình chỉ muốn chia sẻ cái câu chuyện của bản thân mình và chia sẻ cái quan điểm của mình về những cái vấn đề này thôi. Mình nếu như mà có một lời khuyên để mà
dành cho những bạn học tiếng Anh đó, là cho dù là bạn đã học rất là lâu rồi hay là bạn mới học vài năm gần đây thôi, thì đó là cái chặng đường học tiếng Anh cũng giống như học bất kỳ một thứ gì khác, đó là một cái chặng đường rất là cá nhân và nó rất là unique to you and only you, và chỉ có một mình bản thân bạn là biết được là cái gì là tốt cho bạn và cái gì là phù hợp với bạn, và phương pháp nào nó sẽ giúp bạn phát triển, và phương pháp nào là mặc dù là nó tốt cho người khác nhưng mà nó cũng không có xi nhê về với bạn hết, kiểu vậy. Mọi người cứ coi và cứ gọi là tham khảo những cái ý kiến đi, xong rồi sau đó là hãy tìm ra một cái phương pháp cho riêng mình, hãy tìm ra một cái cách học cho riêng mình. Và thường thì mình thấy là học tiếng Anh, và nếu như mà nói specifically nói về speaking á, thì phải tự luyện tập rất là nhiều, có nghĩa là phải tự luyện tập trước gương, rồi tự luyện tập record lại cái voice của bạn để coi là nghe lại coi là cái chỗ nào mình nói chưa được hay, rồi mình nói lại với bản thân mình, hoặc là mình nói với một cái người bạn của mình để luyện tập với nhau, kiểu như vậy. Theo mình thì là như vậy, có nghĩa là phải practice, practice and practice. There's no shortcut when it comes to language learning. Alright, so you just have to figure out which is the best way for you. And yeah, good luck, I guess. Mình thì nói về ngôn ngữ thì mình học tiếng Anh cũng phải gần 10 năm nay rồi, và ngoài tiếng Anh ra thì ngày xưa mình có học tiếng Pháp, và gần đây thì mình có đi học tiếng Hàn nữa, nhưng mà they're all rubbish. Mình không phải là một cái người gọi là giỏi về ngôn ngữ lắm đâu, tại vì mình chỉ biết có một thứ tiếng thôi mà. Mình nghĩ là những cái bạn mà nói được 2-3 thứ tiếng thì những cái người đó mới gọi là giỏi về ngôn ngữ. Giống như mình có một cô bạn hello, mình có một cô bạn nói được cả 2 thứ tiếng, và bây giờ cô bạn của mình nó đã là đăng quang Á hậu 1 của Việt Nam rồi. Ví dụ như em trai mình đi, em trai mình là một người học ngôn ngữ giống như mình. Bạn tên là Khang, và Khang thì cũng học tiếng Anh. Cái lộ trình học cũng khá là giống mình, nhưng mà học sớm hơn một chút xíu. Thì Khang từ năm lớp 12 Khang đi thi IELTS là đã được 7.5 rồi, và bây giờ thì Khang cũng nói được cả tiếng Pháp nữa, và nói cũng khá là trôi chảy. Đúng ra thì những cái người như vậy thì mới gọi là giỏi ngôn ngữ. Ok, thì để kết thúc video này thì mình chỉ muốn nói là mình vẫn là một cái người vẫn còn rất là nhiều thiếu sót, và mình vẫn đang học mỗi ngày. Hôm nay là một ngày rất là đẹp trời, cho nên là mình nghĩ là mình sẽ đi ra ngoài kia hít thở không khí trong lành. Vậy thôi, chúc các bạn một tuần vui vẻ, một ngày vui vẻ. Cảm ơn các bạn đã xem.